Đây là AH-6 Littlebird, chim sẻ thép nhỏ bé nhưng cực kỳ nguy hiểm của quân đội Mỹ. Được thiết kế cho các nhiệm vụ đặc biệt, AH-6 có thể tấn công nhanh, yểm trợ hỏa lực và tiếp cận khu vực mà trực thăng lớn không thể. Nhỏ gọn, linh hoạt và chính xác, Littlebird là đồng minh đắc lực của lực lượng đặc nhiệm SEAL và Delta Force. AH-6 Littlebird, biểu tượng của tốc độ, sự linh hoạt và sức mạnh thầm lặng.